chỉ cho các bạn 3 cách make up đơn giản và nhanh nhất để đi chơi. Và bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Đầu tiên, Bull sẽ sử dụng kem lót để bảo vệ da và góp phần làm cho lớp nền đẹp hơn. Tiếp đến, Bull sử dụng kem nền của L'Oreal rất mỏng nhẹ và tự nhiên. Kẻ khung viền bên ngoài trước, sau đó tô bên trong rồi dùng cọ chải đều và phết nhẹ vài đường tạo lông giả cho đầu lông mày. Kem che khuyết điểm của NYX không những dùng để che khuyết điểm mà còn tạo một lớp highlight sáng cho khuôn mặt. Dùng tay lấy màu hồng nhũ tán từ giữa mí mắt rồi dùng cọ tán đều lại. Nhấn thêm chút highlight cho đôi mắt long lanh hơn. Để mi thật cong thì các bạn nên bấm từ gốc tới ngọn. Mình rất thích cây mascara này vì khô nhanh, chống nước và giữ mi cong cả ngày. Dùng cây cọ có đầu tán bé hơn để tán phấn mí mắt dưới. Lấy tay kéo nhẹ phần mí mắt ra bên ngoài rồi dùng cây kẻ lông mày kéo một đường tạo eyeliner. Phủ phấn dưới vùng mắt, trán và cằm để kiềm dầu và giữ lớp make up không phai. Sử dụng màu hồng nhẹ cho má và tán đều xung quanh phần xương gò má nhé. Đánh highlight ở xương gò má, lông mày, mũi và môi. Với make up này, Bull dùng son hồng để hợp tông với đôi mắt. Vậy là xong kiểu trang điểm đầu tiên rồi, bây giờ chúng ta tới với kiểu make up thứ hai nhé. Lấy cọ tán phấn màu nâu khắp bầu mắt bằng cách xoay tròn từ ngoài vào trong. Sử dụng nhũ màu nâu đầu nhúng từ hốc mắt trở ra và đừng quên tán phần mí mắt dưới nữa nhé. Bull dùng màu hồng nude của Huda để son và tô sát viền môi. Lần này mình sử dụng phấn màu hồng đất để hợp với son. Vậy là đã xong kiểu trang điểm thứ hai rồi. Với kiểu trang điểm cuối cùng này thì Bull vẫn giữ màu mắt của kiểu thứ hai rồi nhấn thêm một chút màu hồng vào phần đuôi mắt và mí mắt dưới. Nhấn nhũ màu hồng trắng trên phần bầu mắt và nhấn thêm nhũ trắng sáng ở hốc mắt để đôi mắt nổi bật hơn. Tiếp đến Bull dùng kẻ mắt nước màu nâu để tạo cảm giác nhẹ nhàng cho đôi mắt. Ưu điểm của cây mascara này là có đầu cọ rất nhỏ thích hợp để chuốt mi dưới. Rồi Bull dặm thêm son đỏ ở lòng môi và đánh thêm chút highlight nữa nhé. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong rồi. Mong rằng các bạn sẽ thích các kiểu trang điểm mà Bull vừa làm xong. Bạn nào mà có làm theo 3 kiểu make up này thì nhớ hãy tag mình trong hình nhé. Và đừng quên like và subscribe kênh YouTube của Bull nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.